chim ấy. Em bé chịu thương chịu khó đi vặt hoa cho mẹ nhá. Bạn này. Wow, nhiều hoa chua. Đi ăn đi, đính lùi lên đây này. Lên đây, lên đây, lên đây. Ở đây có cái trọ đấy. Đấy, chỗ này này. Đấy, con vặt ở đây. Đấy, thấy chưa? Ăn đi ngồi. Anh ấy vặt cây à? Hoa. Có chỗ nào sạch nhỉ? Mỗi chỗ này sạch nhỉ? Hả? Có chỗ nào sạch nhỉ? Đấy, ăn đi vặt chỗ này. Ồ, như chỗ này có nhiều. Còn ngứa đấy. Và cẩn thận nhá. Không đi. Đi nào không? Đi ra chỗ này này. Pu Pu về nhà rồi. Rồi. Pu Pu chạy ngoài kia à? Pu Pu về nhà rồi. Hoa. Đây vào hoa kia đi.
Hết mất rồi. Bây giờ Pupu. Pupu đi về rồi. Thấy Pupu đang ăn cơm ngoài kia. Đó là cút. Đây là cút. Mặc vào cho con đỡ lạnh. Rồi, không sao. Sao cái áo ra thế lạnh mà. Khoai bụng béo à. Muỗi à nha. Làm muỗi lắm anh nha. Muỗi đốt ăn đi đây. Rồi, để lên trên xe. Muỗi đốt con rồi đúng không? Pupu đi ngủ rồi. Pupu đi về ngủ rồi. Bọ dừa đấy. Con thấy bọ dừa. Bọ dừa con xếp hình đấy. Thấy bọ dừa trong sách không? Anh đi thấy bạn ấy trên sách có đúng không? Cây. Không có Pupu đâu. Pupu về ngủ rồi. Rồi, đi ra khác xem nào.